Hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về cái nội dung là cách để chạy quảng cáo landing page ở trên Facebook. Làm thế nào để các bạn có thể tăng được cái số lượng khách hàng đăng ký thông qua cái việc là đặt hàng landing page. Và khi mà chúng ta chạy quảng cáo Facebook thì chúng ta sẽ set up như thế nào ha. Trước khi mà chúng ta muốn biết cách để chạy quảng cáo landing page thì mình sẽ nói cho các bạn một số những cái điểm quan trọng để có thể là tạo những cái chiến dịch quảng cáo landing page thành công. Đầu tiên đó chính là về cái việc thiết kế landing page. Các bạn cứ hình dung được là chúng ta chạy quảng cáo trên Facebook thì các bạn có thể thấy là có thể chạy quảng cáo thông qua lượt mua, qua tin nhắn, đúng không? Bình thường các bạn hay chạy như vậy. Bây giờ cái việc mà chạy quảng cáo landing page thì nó sẽ đặt hàng, nó sẽ không qua cái đoạn chat tin nhắn nữa, mà nó sẽ thông qua một cái trang web, và cái trang đấy người ta gọi là landing page. Ví dụ như trên màn hình của mình ở đây, đó chính là một cái trang landing page các bạn này. Đấy, thì khi mà khách hàng click vào trong cái bài viết quảng cáo ấy thì nó sẽ đổ qua cái trang này, người ta xem xong. Ở đây thì các bạn có thể bố trí được nhé. Cái này là cái mà các bạn có thể tự thiết kế theo ý của các bạn được, miễn sao là nó tuân thủ chính sách quảng cáo là được nha các bạn. Thì cái việc mà các bạn thiết kế ra cái trang này cũng rất là quan trọng, bởi vì khi mà khách hàng xem quảng cáo xong nhá, người ta click vào đấy, đúng không ạ, và chuyển qua cái trang này thì người ta sẽ lại xem thêm một số hình ảnh này. Thì cái việc mà các bạn bày trí cái này nó cũng ảnh hưởng đến cái hiệu quả và cái tỷ lệ chuyển đổi khi mà khách hàng chuyển qua trang này. Vậy thì sau khi mà khách hàng họ đã xem rồi, họ có thể là xem đến cuối, hoặc là một số khách thì họ chỉ cần xem cái trang đầu này thì họ sẽ bấm vào mua, và bấm vào mua thì họ sẽ thực hiện thêm một cái bước, đó chính là điền đầu tiên là họ tên này, thông tin đặt hàng, số lượng sản phẩm này. Ví dụ như mình đóng vai trò mình là khách hàng đi ha, thì cuối cùng mình bấm vào mua. Sau khi mình điền xong thông tin thì nó sẽ chuyển qua một cái trang này mình gọi nó là trang cảm ơn đấy. Và như vậy thì cái data sau khi mà khách hàng họ điền xong thì nó sẽ đổ về một cái trang tính, và bên mình sẽ có một bạn nhân viên về chăm sóc khách hàng sẽ gọi để chốt đơn. Và sau khi chốt đơn xong thì bắt đầu lên đơn ở trên cái ứng dụng của bên giao hàng, và cuối cùng là sẽ giao đến tay cho khách hàng. Thì đấy là một cái hành trình mua hàng đơn giản ở trên landing page, đúng không ạ? Thì trước khi mà chúng ta muốn chạy quảng cáo landing page thì các bạn sẽ thiết kế ra một cái trang landing page giống như trên màn hình của mình nha, và chúng ta chuẩn bị cho mình cái bước này. Bước tiếp theo thì các bạn sẽ tiến hành là mở tài khoản quảng cáo lên, và ở trong cái tài khoản quảng cáo thì các bạn sẽ tiến hành bấm nút tạo chiến dịch này. Ở đây thì các bạn đang chạy điền form để tăng cái số lượng khách hàng tiềm năng thì các bạn sẽ tiến hành là chọn cho mình ở cái mục là khách hàng tiềm năng, và các bạn sẽ bấm vào nút tiếp tục để chúng ta chuyển sang mục số 2. Chúng ta sẽ có hai cách để chúng ta chạy cái chiến dịch quảng cáo tự động này. Mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để chạy theo một cái mô típ mới cập nhật ở trên Facebook. Đó chính là cách để chạy quảng cáo có sử dụng AI để tối ưu quảng cáo ha. Thì đây là một cái mô hình nó mới ở trên Facebook hiện nay nhé. Hồi xưa chúng ta chạy quảng cáo thì chúng ta sẽ thường sử dụng cái mô hình là tiềm năng thủ công. Nhưng bây giờ khi mà bắt đầu là cái nền tảng AI nó phát triển mạnh rồi thì các bạn nên chạy cái mới này, bởi vì nó sẽ giúp cho chúng ta có thể chọn được nhiều những cái mẫu quảng cáo này. Đấy, và nhiều cái mẫu nội dung văn bản khác nhau. Từ đó các bạn sẽ có thể tăng được cái hiệu quả của chiến dịch quảng cáo nhé. Và các bạn có thể chạy với ngân sách lớn nó tốt hơn so với việc là chúng ta chạy thủ công trước đây. Các bạn chọn cho mình vào cái nút là tinh giản cách làm tốt nhất nhé, Recommend Shifting. Các bạn ấn nút tiếp tục giúp mình. Bước đầu tiên thì các bạn sẽ tiến hành đặt tên cho chiến dịch thôi. Ở đây thì mình sẽ đặt tên là chuyển đổi nhé. Các bạn sẽ tiến hành là đặt tên chiến dịch. Để có thể đặt tên chiến dịch dễ quản lý thì các bạn có thể đặt theo tên sản phẩm, ngày chạy quảng cáo nha. Tiếp đến thì sẽ đến cái phần ngân sách chiến dịch Advanced, tức là ngân sách chiến dịch tự động Nếu như các bạn bật cái này thì nó sẽ tự phân bổ cho những cái nhóm quảng cáo nào có cái hiệu suất tốt, thì các bạn sẽ bật lên đây giúp mình. Đó, và các bạn sẽ để ngân sách hàng ngày. Khi mà các bạn sẽ tiến hành là để ngân sách ở đây, ví dụ như ở đây mình sẽ chạy với khoảng là 3 cái nhóm quảng cáo khác nhau Ok, thì ở đây mình sẽ chọn là ngân sách là khoảng là 450.000 cho 3 nhóm, và mỗi nhóm mình sẽ chạy đâu đấy khoảng 150 cho một nhóm nha. Các bạn nhớ cho mình này, khi mà các bạn bật cái ngân sách chiến dịch Advanced này là các bạn đang sử dụng chung một cái dòng tiền quảng cáo. Đó, bởi vì sao? Khi mà các bạn đặt cái ngân sách hàng ngày và bật cái tự động này lên Advanced, ngân sách chiến dịch Advanced lên, thì những cái nhóm quảng cáo ở trong chiến dịch này nó đang xài chung một cái dòng tiền. Thế nên là cái số tiền chi tiêu tổng hàng ngày này nó sẽ bị ảnh hưởng bởi từng nhóm quảng cáo khác nhau. Còn khi mà các bạn tắt cái này đi mà các bạn để ngân sách độc lập cho từng nhóm thì mỗi nhóm chúng ta sẽ có một số tiền riêng. Tức là các nhóm quảng cáo chúng ta sẽ sử dụng cái tiền là độc lập cho từng nhóm, và khi một cái chiến dịch, một cái nhóm quảng cáo nó thay đổi thì những cái nhóm quảng cáo còn lại thì nó sẽ không bị ảnh hưởng. Thì các bạn nhớ cho mình về cấu trúc ngân sách nhé. Rồi, ở đây thì mình sẽ tiến hành là để cái ngân sách là tự động. Đến bước số 2 đó chính là phần thiết lập nhóm quảng cáo, thì các bạn sẽ để là, ở đây mình sẽ để là nhóm 1 nha các bạn. Và các bạn sẽ thấy là chúng ta sẽ có phần lượt chuyển đổi nhé. Thì các bạn sẽ chọn vào cho mình phần trang web, bởi vì chúng ta đang chạy quảng cáo chuyển đổi thông qua landing page là một cái website. Các bạn kéo xuống bên dưới ở phần mục tiêu về hiệu quả thì các bạn nhớ để là tối đa hóa lượt chuyển đổi nhé. Và tập dữ liệu thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để tạo một cái tập dữ liệu mới hoàn toàn.
Ở đây á, thì mình đã tạo ra một số những cái chiến dịch quảng cáo và mình đã chạy rồi. Ví dụ như ở đây là các cái pixel hay còn gọi là tập dữ liệu mà mình đã tạo này. Tuy nhiên nếu như các bạn đang là một cái người mới chưa biết tạo thì các bạn sẽ tiến hành là bấm vào cho mình nút là tạo tập dữ liệu mới này. Ở đây thì các bạn đặt tên pixel thì các bạn sẽ đặt tên sản phẩm nhé. Ví dụ như cái sản phẩm này của mình là sản phẩm mã V2 và tráng gương thì mình sẽ viết tắt là tráng gương nhé, V2 tráng gương này. Rồi mình sẽ để theo ngày nữa để cho dễ phân biệt. Và mình sẽ ấn vào nút tạo pixel. Lúc này thì nó yêu cầu nhập cái trang giới thiệu sản phẩm của mình á. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành là quay lại cái trang landing page, tức là trang giới thiệu sản phẩm của mình. Mình sẽ sao chép cái đường link landing page này nhá. Và sau đó mình sẽ tiến hành dán vào đây. Và các bạn sẽ ấn vào cho mình nút kiểm tra này. Sau đó các bạn sẽ ấn vào nút tiếp tục. Và ở đây thì các bạn sẽ ấn vào nút phần viết mã ngay giúp mình nhá. Và các bạn sẽ tiến hành ấn vào nút là chỉ metapixel. Sau đó thì các bạn sẽ ấn vào nút là tự cài đặt mã theo cách thủ công. Thì lúc này nó sẽ sổ ra cho chúng ta một cái cửa sổ mới nhé. Thì lúc này các bạn sẽ tiến hành là đầu tiên ở cái mục cài đặt mã cơ sở thì các bạn sẽ tiến hành là ấn nút sao chép mã cơ sở nhé. Sau khi mà các bạn đã tiến hành là sao chép mã xong, các bạn quay lại landing page và các bạn sẽ mở cái trình chỉnh sửa landing page của chúng ta lên nhé. Lúc này thì các bạn nhớ cho mình này, các bạn sẽ gắn cái mã này vào trong hai trang. Trang đầu tiên đó chính là trang giới thiệu sản phẩm thì các bạn sẽ tiến hành là ấn nút chỉnh sửa builder này. Đó thì nó sẽ vào trong cái giao diện để chúng ta chỉnh sửa nhé. Ở trong giao diện chỉnh sửa landing page các bạn sẽ bấm vào nút là mã JavaScript. Đấy, CSS đây này. Các bạn sẽ tiến hành là dán cái pixel của bạn vào đây nhé. Đây, các bạn sẽ tiến hành là dán cái pixel ở đây. Nếu như những cái bạn nào mà chúng ta mới chạy quảng cáo thì nó sẽ trắng trơn như thế này. Các bạn chỉ cần dán cái mã pixel vừa sao chép được vào đây là được. Đó, sau đó các bạn tiến hành ấn vào nút xuất bản để tiến hành lưu lại cái trang này. Và các bạn nhớ cho mình là phải dán luôn ở cả cái trang sản phẩm và trang cảm ơn. Trang cảm ơn là cái trang mà khi mà khách hàng họ đặt xong cái đơn hàng ấy, họ đặt xong cái đơn hàng các bạn này thì nó sẽ sổ ra một cái trang gọi là trang cảm ơn, đúng không ạ? Đây, nó sẽ sổ qua một trang gọi là trang cảm ơn. Thì các bạn cũng phải là chỉnh sửa và gắn cái mã pixel vào cả cái trang cảm ơn nữa nhé. Thì nó sẽ đo lường một cách chính xác hơn. Ở đây ấy, thì mình cũng đã là dán vô cho cái trang cảm ơn này và mình sẽ tiến hành là xuất bản. Sau khi mình đã cài mã pixel cho cả hai cái trang giới thiệu sản phẩm và trang cảm ơn rồi thì lúc này các bạn ấn vào nút tiếp tục giúp mình nhé. Và các bạn sẽ tiến hành là bật cho mình cái nút là so khớp nâng cao tự động lên. Sau khi các bạn đã tiến hành ấn vào nút tiếp tục thì nó sẽ hiện ra cái nút là cách thêm cái sự kiện thì các bạn sẽ bấm vào nút là mở công cụ thiết lập sự kiện giúp mình nhé. Lúc này thì các bạn sẽ tiến hành là nhập URL trang web. Thì bây giờ các bạn sẽ tiến hành là sao chép cái đường link của trang giới thiệu sản phẩm nhé. Các bạn nhớ cho mình là đây là trang giới thiệu sản phẩm và các bạn sẽ tiến hành là dán cái đường link của trang giới thiệu sản phẩm của bạn vào. Các bạn sẽ click vào nút là mở trang web. Sau khi mà các bạn đã tiến hành là mở trang web xong á thì lúc này các bạn có thể thấy là nó sẽ hiện cái trang như thế này. Các bạn sẽ ấn vào nút là theo dõi URL các bạn nha. Đầu tiên thì các bạn sẽ chọn cái sự kiện đầu tiên cho mình, đó chính là lượt xem nội dung. Dán cái đường link URL của trang giới thiệu sản phẩm vào. Các bạn sẽ chọn vào nút là URL có và tiến hành là ấn vào nút xác nhận giúp mình nhé. Thì nó sẽ tiến hành là hoàn tất về cái sự kiện đầu tiên cho chúng ta. Tức là khi mà có một người click vào trong cái đường link á, thì nó sẽ tính là một lượt xem trang sản phẩm. Tiếp theo thì các bạn sẽ ấn vào nút là theo dõi URL nhá. Và các bạn sẽ chọn là sự kiện thì chọn là cho mình là lượt hoàn tất đăng ký này. Lúc này thì các bạn sẽ tiến hành là dán cái đuôi của trang cảm ơn vào. Các bạn ấn vào nút xác nhận giúp mình nhé. Tiếp theo thì các bạn sẽ click vào trong cái phần là các cái nút mua ngay này. Và các bạn sẽ tiến hành là nút cho mình là nút thêm vào giỏ hàng cũng được các bạn nha. Đấy, và các bạn ấn vào nút xác nhận giúp mình. Và sau khi mà các bạn đã tiến hành cài các cái sự kiện rồi thì các bạn sẽ ấn vào nút hoàn tất thiết lập này và ấn vào nút hoàn tất giúp mình nhé. Như vậy thì các bạn đã tiến hành là thiết lập được những cái sự kiện cơ bản và bây giờ các bạn sẽ tiến hành là kiểm tra lại coi là các cái bước thiết lập pixel của bạn đúng hay chưa. Thì các bạn sẽ tiến hành bấm vào cái nút xanh lá cây thử nghiệm trong trình quản lý sự kiện nhé. Các bạn sẽ tiến hành là vào trong pixel ấn vào nút thử nghiệm sự kiện và các bạn sẽ tiến hành là ấn vào nút mở trang web để tiến hành là đặt một cái đơn mua hàng các bạn nha. Các bạn sẽ đặt mẫu một cái đơn. Đấy, thì các bạn sẽ tiến hành là đặt demo một cái đơn này. Sau khi các bạn đã tiến hành là thử nghiệm cái sự kiện thành công á thì nó sẽ báo cho chúng ta là các cái sự kiện của chúng ta ghi nhận ở đây và nó sẽ hiện cái trạng thái của chúng ta ở đây nhá. Và sau khi các bạn đã tiến hành là cài cái pixel này thành công thì chúng ta sẽ quay lại cái tài khoản quảng cáo của chúng ta. Các bạn ấn vào nút X ra nhé. Lúc này thì các bạn sẽ chọn vào trong cái tập dữ liệu mà chúng ta mới tạo này, cái V2 tráng gương này các bạn nhé. Và các bạn sẽ chọn cho mình ở cái sự kiện là hoàn tất đăng ký. Lúc này thì các bạn sẽ tiến hành là tạo cho mình thêm một bước là chuyển đổi tùy chỉnh. Các bạn sẽ ấn vào nút cho mình là hoàn tất đăng ký. Và ở đây thì các bạn sẽ tiến hành là dán cái đường link của cái trang cảm ơn vào ở đây nhé. Nó sẽ tính là một cái lượt mua hàng cho chúng ta. Và ở đây thì các bạn cũng có thể nhập giá trị chuyển đổi vào. Ví dụ như giá trị chuyển đổi cho cái đơn hàng này là 249.000 thì mình sẽ tiến hành là bấm vào nút tạo nha các bạn.
Tiếp đến thì các bạn kéo xuống phía bên dưới giúp mình nhé. Ở đây thì nó sẽ có một cái phần, đó chính là cái phần đối tượng, tức là cái nhóm khách hàng mà các bạn muốn nhắm chạy quảng cáo ấy. Thì ví dụ như cái nhóm khách hàng này của mình là một cái sản phẩm mà mắt kính này thì mình sẽ chủ yếu là bán cho nam, và độ tuổi chính là từ 25 cho đến 50 tuổi nhé. Thì các bạn nhớ là ấn vào nút gợi ý về đối tượng này. Lúc này thì các bạn sẽ tiến hành chọn vào độ tuổi mà các bạn muốn chạy quảng cáo nhé. Ví dụ như mình sẽ chọn 25 tuổi cho đến khoảng 55 là độ tuổi mà mình muốn nhắm mục tiêu tới. Và giới tính thì cái kính này là bán cho nam, thì mình sẽ chọn vào cái phân khúc là nam. Các bạn ấn vào nút lưu đối tượng này lại để lần sau chúng ta chạy cho nó dễ nha. Rồi các bạn sẽ ấn vào nút lưu để lần sau chúng ta muốn chạy cái nhóm khách hàng này chúng ta sẽ sử dụng cho nó nhanh hơn. Các bạn ấn vào nút tiếp tục. Ở đây chúng ta sẽ đến cái phần là thiết lập quảng cáo nhé. Ở phần thiết lập quảng cáo này á, thì các bạn sẽ tiến hành là sử dụng cho mình cái phần đó chính là tạo quảng cáo. Hiện nay á, nếu như các bạn muốn sử dụng công nghệ AI để chạy quảng cáo Facebook thì các bạn sẽ tiến hành ấn vào nút tạo quảng cáo nhé. Chúng ta sẽ tạo ra nhiều mẫu quảng cáo khác nhau và từ đó có thể linh hoạt được. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn một cái tính năng nâng cao. Các bạn có thể sử dụng ChatGPT để có thể viết ra những cái bài quảng cáo hấp dẫn. Đầu tiên á, thì các bạn sẽ tiến hành là kéo ở cái file phương tiện này, các bạn sẽ chọn cho mình một phần là thêm video. Ở cái phần video này á, một thì các bạn sẽ có thể click vào nút tải lên để up lên cái video của các bạn muốn chạy quảng cáo. Hai là các bạn có thể sử dụng những cái video mà các bạn đã tiến hành up ở lên fanpage rồi. Ở đây thì mình sẽ sử dụng cái hình thức là chọn những cái video ở trên trang, tức là những cái video trước đấy mình đã đăng lên fanpage rồi ha, thì bây giờ mình sẽ sử dụng lại để mình chạy quảng cáo. Còn những bạn nào mà chúng ta chưa up video á, thì các bạn có thể up lên trang cũng được, hoặc là up trực tiếp ở đây cũng được nha. Thì mình sẽ chọn các video trên trang này. Thì lúc này nó sẽ hiện ra tất cả những cái video mà mình đã up lên trang. Và bây giờ á, thì mình sẽ tiến hành là chọn cái video mà mình muốn chạy quảng cáo nhé. Ví dụ như video này chẳng hạn đi ha. Rồi các bạn có thể thấy được là sau khi mà mình đã kiểm tra video xong á, thì bây giờ các bạn có thể cắt cái độ dài ở đây cũng được nhé. Nhưng mà thông thường thì chúng ta đã biên tập xong rồi thì chúng ta mới up lên. Các bạn ấn nút tiếp tục này. Và ở đây kích thước này thì các bạn nhớ này, khi mà các bạn chạy quảng cáo Facebook á, thì các bạn cố gắng là làm cái video và cái sản phẩm của chúng ta nó sẽ nằm ở trong cái vùng an toàn này. Đó, để nó không bị cắt và có thể hiển thị tối đa được nhiều vị trí nhất có thể này. Ví dụ như là ở cái định dạng dọc này là cái định dạng phổ biến hiện nay, ví dụ như story này, reel này, bảng feed này, vân vân. Vuông thì cũng có hiển thị một số vị trí khác, ví dụ bảng tin Instagram vân vân. Thì các bạn có thể là nhớ là chúng ta cố gắng cái sản phẩm của chúng ta sẽ nằm trong cái vùng an toàn này. Các bạn ấn vào nút tiếp tục giúp mình nhé. Tiếp đến đó chính là một cái tính năng mới của Facebook, đó chính là các bạn sẽ bật cái tính năng là cải thiện cái điểm nội dung advanced cho mình lên. Đấy, thì nó sẽ tự cải thiện cái chất lượng của video của chúng ta này, nó sẽ tự động luôn, nó dùng AI nó tối ưu cho chúng ta luôn. Các bạn ấn vào nút xong giúp mình nhé. Thì lúc này các bạn đã tiến hành là lựa chọn được cái video rồi. Một cái điều cực kỳ quan trọng là các bạn nhớ phải bật cho mình cái tính năng này lên nhé. Có rất là nhiều bạn bỏ qua cái bước này thì nó sẽ kéo cái chi phí quảng cáo chúng ta đắt lên. Bật cho mình cái nút là lượt xem và tương tác trong một ngày này nhé lên để nó có thể là cải thiện được cái hiệu quả của quảng cáo nhé. Các bạn kéo xuống ở đây thì chúng ta có thể là nhập cái văn bản chính lên ấy, thì các bạn có thể là viết được 5 cái bài quảng cáo khác nhau. Bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để sử dụng ChatGPT để các bạn có thể là cài đặt và viết cái content quảng cáo này nhé. Để viết ra những cái bài quảng cáo hay, có nội dung hấp dẫn để chúng ta chạy quảng cáo hiệu quả, thì đầu tiên các bạn phải liệt kê ra được những cái tính năng nổi bật của sản phẩm. Ví dụ như bây giờ nha, mình sẽ viết này, thì mình sẽ tiến hành là mình viết những cái ưu điểm nổi bật nhất của cái sản phẩm của mình vào trong đây. Và sau đó mình sẽ nhập thêm một cái câu lệnh như sau: hãy viết cho tôi bài content chạy quảng cáo Facebook hiệu quả nhé. Rồi các bạn chỉ cần là đưa vào câu lệnh như vậy thôi thì cái ChatGPT nó sẽ viết cho chúng ta một cái bài content chạy quảng cáo nhé các bạn. Ví dụ như vậy thì nó sẽ tiến hành là nó sẽ viết cho chúng ta những cái bài content quảng cáo nhé. Ví dụ như bài đầu tiên nó sẽ viết cho mình theo công thức AIDA, một trong những công thức mà hầu như là dân marketing hay là dân bán hàng đều biết. Các bạn có thể thấy được những bài viết này thì người ta viết rất là ngắn gọn này, dễ hiểu này, được chưa? Thì các bạn chỉ cần là copy vào. Đấy, các bạn sao chép nhá. Rồi các bạn có thể dán vào cho mình phần văn bản chính là được. Tiếp đến cái bài số 2, các bạn ấn vào nút là thêm lựa chọn văn bản này. Rồi bây giờ chúng ta tiếp tục chúng ta kéo xuống phía bên dưới này, công thức past problem, đúng không ạ? Tức là đưa ra vấn đề này, rồi là gì ạ? Đưa ra giải pháp và cuối cùng là cái ưu đãi. Thì mình sẽ copy luôn. Rất là hay, các bạn viết rất là nhanh luôn cho chúng ta luôn nhé. Rồi các bạn sẽ tiến hành là thêm tiếp lựa chọn văn bản này. Đây mình đã viết được 2 bài rồi. Và chỉ trong khoảng 3 phút thôi các bạn đã có thể là gì? Viết ra được 3 bài content quảng cáo. Rất là nhanh đúng không ạ? Ok chưa? Vậy thì tiếp đến này, các bạn có thể thấy được này, các bạn copy nhá, và nếu như mà nó có những cái từ khóa của cái công thức thì các bạn xóa đi là được các bạn nhé, chỉ cần xóa đi là được thôi. Vậy là chỉ trong khoảng 3 phút thì mình đã viết được 5 bài content quảng cáo hấp dẫn rồi cho cái sản phẩm mắt kính này rồi. Tiếp đến là phần tiêu đề ha. Ở phần tiêu đề này thì các bạn cũng sẽ chụp ảnh màn hình này lại này. Sau đó các bạn sẽ tiến hành là gửi vào trong cái ChatGPT ấy, và các bạn yêu cầu là viết cho tôi 5 tiêu đề
ngắn gọn, đúng không ạ? Để kích thích CTA mua hàng cho sản phẩm này để tôi chạy quảng cáo nha. Các bạn nhớ là cáp thêm cái màn hình, chụp thêm cái màn hình, ảnh màn hình vào, gửi vào đó thì nó sẽ hiểu thông minh hơn cho chúng ta. Đấy. Và sau đó thì các bạn sẽ tiến hành là nhập cái câu lệnh vào, thì bắt đầu nó sẽ lọc cái dữ liệu của chúng ta, input vào, dữ liệu đầu vào, sau đó nó sẽ viết cho chúng ta các cái câu tiêu đề hấp dẫn này. Ở đây nó viết rất là nhanh cho mình được 5 cái tiêu đề rồi các bạn này. Thì mình sẽ copy nhá. Mình copy sau đó mình sẽ bỏ vào đây này. Tiếp đến là mình ấn vào nút lựa chọn tiêu đề này, mình sẽ copy cái tiêu đề số 2 các bạn nhé. Rồi, tiếp đến này mình sẽ nhập được tối đa là khoảng 5 cái tiêu đề nhé. Các bạn nhé, copy. Rồi các bạn dán vào đây thôi. Tiếp đến này, chúng ta liên tục của chúng ta sẽ tiến hành là chúng ta copy thôi. Cái này rất là nhanh các bạn. Rồi tiếp theo thì mình sẽ yêu cầu nó viết cho tôi phần mô tả bổ sung, đúng không? Tức là cái phần mô tả bổ sung của sản phẩm này á, thì một số mẫu quảng cáo nó sẽ tự linh hoạt với cái nội dung của nó. Có thể là với cái tiêu đề này thì nó sẽ ghép với cái bài kia, đúng không ạ? Nó sẽ chéo nhau để nó tạo ra được tổ hợp nhiều biến thể quảng cáo. Và từ nhiều cái biến thể quảng cáo đó nó sẽ phân phối đến người dùng, và nó sẽ ưu tiên ngân sách cho những cái quảng cáo nào có hiệu quả các bạn nha. Rồi, và bây giờ thì mình đã tiến hành là yêu cầu nó viết xong cái phần mô tả bổ sung rồi. Ở cái phần á là nút kêu gọi hành động này thì các bạn nhớ là cho mình là chọn cái nút là mua ngay nhá. Đấy, mua ngay, bởi vì ở đây ấy, thì mình đang bán hàng. Nếu như các bạn làm một cái landing page để bán những cái sản phẩm thực phẩm, chức năng, mỹ phẩm này thì các bạn sẽ chọn vào nút mua ngay, đúng không? Bởi vì chúng ta bán hàng. Những bạn nào mà làm về kiểu khóa học ấy, hoặc là dịch vụ tư vấn bất động sản, du lịch vân vân, thì chúng ta sẽ chọn những cái nút cho nó phù hợp với chúng ta. Ví dụ có thể là nút đăng ký ngay hoặc là đặt lịch hẹn vân vân, đúng không ạ? Thì các bạn nhớ là mỗi cái sản phẩm và ngành hàng chúng ta sẽ chọn một cái nút nó phù hợp nhé, chứ không phải là chúng ta cứ chọn đại đâu ạ. Tiếp đến là phần về nội dung advanced thì các bạn nhớ ấn vào nút chỉnh sửa và nhớ là phải bật cái này cho mình nhé, bởi vì cái này nó sẽ hiệu quả cho chúng ta, được chưa? Các bạn ấn vào lưu giúp mình này. Phần trang web ấy, thì các bạn nhớ cho mình đó chính là về cái liên kết sâu này, các bạn dán cho mình cái liên kết của trang sản phẩm vào. Ở phần tiện ích bổ sung trình duyệt thì các bạn sẽ tiến hành ấn vào nút là không thêm nút. Ở đây thì mình bán hàng, mình chỉ đổ khách về landing page thôi, thế nên mình không cần thêm nút nha. Còn trong trường hợp mà các bạn chạy mà muốn khách hàng điền xong nó sẽ đổ ra một cái file để có thể ấn vào nút gọi chẳng hạn đi ở trên web, thì các bạn có thể bấm thêm, nhưng mà thường là mình sẽ không có để nhé. Cái phần liên kết hiển thị này thì các bạn có thể là để mặc định cũng được, hoặc các bạn có thể chỉnh được nhé. Đấy, hoặc là các bạn có thể xóa cái HTTPS đi, mình sẽ để như này. Đó, mình sẽ để 3 chữ W này để cho ngắn lại. Sau khi mà đã tiến hành là setup quảng cáo xong rồi thì trong cái trường hợp bây giờ mình muốn tăng cái hiệu quả thì mình sẽ làm nhiều cái video khác nhau. Ví dụ như ở đây mình chỉ mới có một cái video thôi. Các bạn có thể là bấm vào nút xem trước ở để các bạn xem các cái vị trí quảng cáo mà nó hiển thị này, được chưa? Đó, nó sẽ hiện ra rất là nhiều những cái phiên bản quảng cáo của chúng ta ở đây. Bằng cách là chúng ta có thể check trước được cái nội dung quảng cáo của chúng ta nhé. Các bạn có thể xem trước này, rồi tin này, các bạn có thể lọc các cái vị trí để chúng ta có thể xem. Các bạn có thể xem các cái mẫu quảng cáo của chúng ta ở đây. Ví dụ như là ở mẫu nào, tiêu đề nào nó hiện như thế nào, các bạn có thể bấm vào đây để chúng ta check. Thì đây là cách để chúng ta set up. Các bạn cứ hình dung được là khi mà chúng ta dùng công nghệ AI ấy, thì nó tạo ra rất nhiều tổ hợp quảng cáo. Có thể là tiêu đề này với cái tiêu đề khác nó tạo ra chúng ta rất nhiều biến thể quảng cáo, và sau đó bắt đầu nó phân phối đến một cái lượng data gọi là data learning. Đấy, và sau khi mà nó qua cái giai đoạn máy học rồi và nó biết được cái mẫu quảng cáo nào hiệu quả này, nó biết được cái call to action nào hiệu quả, CTA nào ấy hiệu quả ấy, thì từ đó nó bắt đầu nó sẽ đổ cái tiền quảng cáo ưu tiên cho đó, và nó dựa vào cái dữ liệu của hành vi người dùng của AI bây giờ nó rất thông minh rồi. Đấy, thì các bạn nhớ cho mình nhé, đó là cái cơ chế hoạt động của quảng cáo, ứng dụng AI trong việc tối ưu hóa quảng cáo, và nó tạo ra rất nhiều cái biến thể quảng cáo nó khác so với trước đây, và mỗi cái quảng cáo nó sẽ được mang tính nó cá nhân hóa. Thì đây cũng là một cái xu hướng quảng cáo mới trong năm 2025 này. Các bạn ấn vào lưu giúp mình nhé. Và tất nhiên rồi, khi mà các bạn chạy quảng cáo thì nếu như cùng một con mã sản phẩm này các bạn chỉ chạy một cái video duy nhất thì chắc chắn nó sẽ không thể mà tạo ra được tất cả những cái hiệu quả nó tốt nhất. Vậy thì chúng ta sẽ có một cái giải pháp là các bạn sẽ tiến hành là nhân bản lên. Ở đây thì thường là mình sẽ tạo ra một cái bản sao nữa. Đấy, mình sẽ chạy thêm nhóm quảng cáo với những cái setup như cũ, một cái sản phẩm như cũ, nhưng mà mình sẽ gì ạ? Mình sẽ thay đổi cái video. Mình sẽ thay đổi cái video nhé. Bởi vì cái video về cái sản phẩm nó cơ bản nó như vậy rồi. Nhưng mà ở trong cái video này, ở trong cái quảng cáo số 2 này thì tôi sẽ thay một cái video mới để cái quảng cáo của mình nó đỡ bị nhàm chán các bạn. Bởi vì sao? Chỉ một mẫu quảng cáo mà nó hiện đi hiện lại thì đôi khi khách hàng họ sẽ chán. Thế nên mình sẽ tiến hành là mình thay đổi cái video. Đó, mình sẽ chạy một cái video khác để có thể là tiếp cận được nhiều cái khách hàng tiềm năng hơn các bạn nha.
Ở đây á, thì các bạn sẽ để ý và các bạn sẽ lựa chọn này. Ở đây mình sẽ chọn sang cái video này nha các bạn nhé. Rồi ok, mình sẽ chọn video này. Đây cũng là một cái video cho sản phẩm đấy nhé. Và mình sẽ setup như cũ các bạn này. Rồi, các bạn làm rất là đơn giản thôi. Khi mà các bạn đã tiến hành là setup xong rồi ấy, thì các bạn sao chép này, chỉ cần bấm nút 3 chấm ở nhóm quảng cáo nhé. Các bạn bấm nút sao chép nhanh giúp mình này. Và các bạn sẽ tiến hành là chỉ cần thay đổi cho mình cái video là xong. Đấy, ở đây thì mình sẽ tiến hành tạo mẫu cho các bạn về một cái chiến dịch có 3 nhóm quảng cáo với 3 cái video khác nhau. Rồi, ở đây thì mình sẽ tiến hành là thay cái video mới các bạn nhé. Rồi mình sẽ tiến hành là thay một cái video mới và mình sẽ setup tầm 3 nhóm quảng cáo khác nhau và 3 cái nội dung video khác nhau. Như vậy thì mình đã tiến hành là mình setup được 3 cái mẫu quảng cáo khác nhau cho cái việc chạy quảng cáo chuyển đổi rồi. Và cuối cùng thì các bạn sẽ tiến hành bấm nút đăng giúp mình nhé và tiến hành là xuất bản cái quảng cáo này nữa là xong nha các bạn. Và sau khi mà các bạn đã tiến hành là xuất bản quảng cáo xong thì nó sẽ hiện cái trạng thái là đã đăng quảng cáo cho chúng ta như thế này. Và các bạn sẽ đợi từ khoảng 30 phút cho đến 1 tiếng thì quảng cáo sẽ bắt đầu hoạt động và nó sẽ bắt đầu có những cái dữ liệu cho chúng ta nhé. Và sau khi mà các bạn đã tiến hành chạy quảng cáo một thời gian xong thì nó sẽ hiện ra các cái dữ liệu, ví dụ như là cái số lượt mà tiến hành đặt hàng này, thứ hai nữa là số người tiếp cận này, thứ ba nữa là chi phí cho mỗi lượt đặt hàng là bao nhiêu này, rồi là có rất là nhiều chỉ số khác. Thì sau đó các bạn sẽ tiến hành là theo dõi cái chiến dịch quảng cáo của chúng ta và chúng ta tối ưu được nhá. Và trong video này thì mình đã hướng dẫn về cái cách để chúng ta thiết lập cái chiến dịch quảng cáo chuyển đổi ở trên cái landing page trên Facebook rồi. Và hy vọng sẽ giúp cho các bạn có thể tạo những chiến dịch quảng cáo ở trên nền tảng Facebook thành công. Và hẹn gặp lại các bạn ở trong những nội dung tiếp theo.